that says geographical context. Okay. Okay, I'm ready. Okay. And I'll let you know when we're ready to share the maps, okay? Cool. And then you can just hand the host over to me, and then I'll share the two maps, and then I'll hand it, and then I'll tell you, and you can take it back and continue things as we were. All right? Okay, all right. All right. Let's see here. So now we are moving to our discussion of the context of the New Testament. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang phần nói về bối cảnh của Tân Ước. And the first part of that context that we're going to discuss is the geographical context. Phần đầu tiên khi nói về bối cảnh của Tân Ước đó là chúng ta sẽ nói về bối cảnh địa lý của Tân Ước. Many of the activities recounted in the New Testament, and especially in the Gospels, are located on a thin strip of land we now call Palestine. Rất nhiều các cái hoạt động của những cái câu chuyện mà được kể lại, được ghi lại trong Tân Ước là được diễn ra ở trong cái vùng đất mà ngày nay chúng ta gọi là xứ Palestine. It is located at the eastern end of the Mediterranean Sea. Xứ Palestine nó nằm ở phía đông, cuối đông của biển Địa Trung Hải. With Egypt to the southwest. Ai Cập là nằm ở phía tây nam của nó. Syria to the northeast. Đông bắc là Syria. Modern day Turkey and Lebanon to the north. Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay và Lebanon ngày nay là nằm ở phía bắc. And the Arabian Peninsula to the southeast. Và vịnh Ả Rập nằm ở phía đông nam. The area that we are discussing is relatively small. Cái khu vực mà chúng ta nói tới nó tương đối là nhỏ, cái vùng đất mà chúng ta nói tới tương đối nhỏ. Present day Israel covers a little more than 20,000 square kilometers. Israel ngày nay có diện tích khoảng hơn 20.000 km một chút, 20.000 km vuông một chút. Although the area that belonged to Israel in ancient times varied a bit from this size. Mặc dù cái lãnh thổ thuộc về Israel thời cổ thì nó có thể khác đôi chút so về mặt kích thước, so với cái kích thước của Israel hiện đại ngày nay. The terrain of Palestine is quite diverse. Địa hình của xứ Palestine khá là đa dạng. There are a number of low mountains, including those that Jerusalem sits on. Có một số những cái ngọn núi thấp, ở trong đó bao gồm cái ngọn núi, cái vùng núi mà Jerusalem trụ ở trên đó. And there are deep chasms carved by ancient streams of water. Và có những cái vực rất là sâu được tạo thành bởi những cái dòng nước hay những dòng sông từ cổ xưa. There are also fertile plains. Ngoài ra thì cũng có những cái vùng đồng bằng rất là màu mỡ. Especially along the coast. Đặc biệt là phía gần vùng bờ biển. The climate these days is relatively dry. Khí hậu ngày nay thì tương đối là khô. Although it may not have been as dry during the Old Testament period or during the days of Jesus. Mặc dù vào trong thời Cựu Ước hoặc là vào trong thời của Chúa Giêsu thì khí hậu có lẽ không khô giống như ngày nay. Khí hậu tại Israel. The Jordan River features prominently in the conceptual geography of the Bible. Sông Jordan cái là dòng sông mà có cái ý nghĩa rất là quan trọng trong khía cạnh khái niệm hay là khía cạnh ranh giới
của Cựu Ước. It served as a border between Israelite tribes in the north Bởi vì sông Giô-đanh chính là cái đường biên giữa các cái chi phái của Israel ở phía Bắc. and it served as a border between Israel and its neighbors in the south. Và cũng là đường biên giữa Israel và những cái nước láng giềng của Israel ở phía Nam. Also, it served as a link between northern communities around the Sea of Galilee and southern communities near Jerusalem. Sông Giô-đanh cũng là cái sự kết nối giữa các cái cộng đồng phía Bắc ở xung quanh biển Galilee và các cái cộng đồng ở phía Nam ở gần thành Jerusalem và biển chết. Israel did not rule itself during the time of the New Testament. Vào thời kỳ của Tân Ước thì Israel không phải là một đất nước tự trị. It was ruled by the Roman Empire. Mà Israel bị đế quốc La Mã cai trị lúc bấy giờ. And some of the activity that takes place outside the Gospels is found in the Roman Empire outside of Palestine. I'm sorry, can you? Let's try that again. Yeah. Much of the activity narrated outside of the Gospels takes place in parts of the Roman Empire outside of Palestine. Và phần lớn những cái hoạt động được kể, you mean outside of the gospel? The activity like in outside the letters and Acts and that kind of thing. In Acts and in the letters and that kind of thing. Okay, does that make sense? I see, yeah. Và có rất là nhiều những cái hoạt động mà được diễn ra bên ngoài các sách phúc âm, tức là không được kể đến trong các sách phúc âm, tức là ám chỉ là được kể trong sách công vụ hoặc là trong các thư tín chẳng hạn, là được diễn ra ở những cái vùng đất bên ngoài xứ Palestine. Yep. The capital city of the Roman Empire, Rome, was located a long way from Palestine. Thủ đô của La Mã, tức là thành Roma đó, thì là cách xứ Palestine rất xa. An overland journey may have been as long as 5,000 kilometers. Nếu mà đi đường bộ mà tính từ xứ Palestine đến thủ đô Roma thì có thể là khoảng cái chặng đường là dài khoảng 5.000 km. Still, Rome exercised authority over Palestine through its officials and military. Mặc dù vậy, thì Roma vẫn thực hiện được cái sự cai trị và ảnh hưởng trên xứ Palestine thông qua các cái quan chức và quân đội của Roma. The empire was very large. Đế quốc La Mã là một đế quốc rất là rộng lớn. It covered the entire Mediterranean basin. Nó bao trùm toàn bộ cái khu vực vùng biển Địa Trung Hải, as well as much of Western and Southeastern Europe. Đồng thời bao trùm cả phía Tây và phía Đông Nam của châu Âu. All right, let's display the maps. Bây giờ thì tôi muốn chiếu cái bản đồ. I'll give you the host. Wait for me. Make host. Yes. There it is. Are you ready? Yeah, okay. There it is. Let's see here. Now let's make sure that I know what I'm doing here. Vâng, thầy giáo muốn chiếu một số cái bản đồ. Right. Yes, that's what I'm looking for. Is that right there? Okay. So the first map that I'm going to show you is just a basic map of the Roman Empire. Cái bản đồ thứ nhất mà tôi muốn chiếu cho các bạn xem đây là cái bản đồ cơ bản thôi về đế quốc La Mã. Okay, do you see it? Vâng, các bạn có nhìn thấy cái bản đồ này không? Yeah. I know that it's pretty small and not really good quality.
Tôi biết rằng bản đồ này khá nhỏ và cái chất lượng nó không được tốt. But I hope that it gives you just a basic idea of the scope of the Roman Empire. Nhưng mà hy vọng mà nó cho các bạn một cái ý tưởng cơ bản về cái phạm vi lãnh thổ của đế quốc La Mã. Now, I'm going to show you a second map here in just a second. Tôi sẽ chiếu một cái bản đồ thứ hai sau vài giây. Okay, let me do that. All right. And it'll just... This map, I hope, will be substantially better quality. Tôi hy vọng rằng cái bản đồ này sẽ có cái chất lượng cao hơn. Let's see here. Do you see that? Bạn có nhìn thấy không ạ? Yeah. All right. This is a map of Palestine. Now, I don't have, I need to be able to scroll it. Đây là bản đồ của xứ Palestine. Chúa Giêsu đấy. Vâng. It's not. Oh, I know what I need to do. There we go. Finally, got it to scroll. Rồi, cuối cùng tôi cũng di chuyển được nó rồi. All right. Let's work our way down. And I'm not going to expect you to know everything on this map. Tôi không kỳ vọng là các bạn sẽ phải biết tất cả mọi chi tiết ở trên cái bản đồ này. But it will give you an idea of where things are. Nhưng mà nó cho các bạn cái ý tưởng nói chung về việc là mọi sự việc á, nói chung là sự việc nó diễn ra ở tại đâu. Along the far northern coast, dọc theo cái bờ biển phía bắc, you see the cities of Tyre and Sidon. Bạn nhìn thấy thành phố Tyre và Sidon. These cities were never part of Israel. Những thành phố này chưa bao giờ là một phần thuộc Israel. But they were important trading partners for Israel, both during the Old Testament and in the time of Jesus. Nhưng đó là những cái thành phố đối tác rất là quan trọng đối với Israel cả trong thời Cựu Ước lẫn trong thời của Chúa Giêsu. Now, if you look a little further south and a little bit in from the coast, you will see the Sea of Galilee. Và bây giờ nếu như bạn nhìn về phía nam ở phần cuối một chút đó thì bạn sẽ nhìn thấy vùng biển Galilee. The area surrounding this sea is what is traditionally known as Galilee. Cái khu vực bao xung quanh Galilee này là cái vùng mà nói chung về mặt truyền thống được gọi là xứ Galilee. And you will notice that the Jordan River flows out of the Sea of Galilee down towards the Dead Sea. Và bạn sẽ để ý thấy là sông Giô-đanh là chảy từ sông Galilee đến biển chết, từ biển Galilee đến biển chết. Now, if you look south from Galilee, và nếu bây giờ bạn nhìn về phía nam từ Galilee, you will see the area known as Samaria. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái khu vực được gọi là xứ Samari. And if you keep moving south, và nếu như bạn cứ tiếp tục đi về phía nam, you will see the area around Jerusalem, which was called Judea. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái khu vực xung quanh thành Jerusalem, đó là xứ Jude. The arrangement of these three areas, Judea, Samaria, and Galilee, is important. Và cái trình tự của ba cái vùng đất này, Jude, Samari và Galilee, là điều quan trọng. As we will observe here in a few moments, the most natural path to go from Judea to Galilee was through Samaria. Vì như chúng ta thấy cái cách tự nhiên nhất để đi từ Jude qua Galilee đó là đi xuyên qua Samari. But most people from Judea or from Galilee did not use this most direct route. Tuy nhiên đa số những người thuộc xứ Jude cũng như là xứ Galilee đều không sử dụng cái con đường ngắn nhất này.
And we will talk about why in a few moments. Và chút nữa thì chúng ta sẽ nói về lý do tại sao. Okay. Okay, Joseph, I'm going to take down the map now and go back to, you can take back the... So I'm reclaim host. Yes, yes. Done. Okay. All right. Let's... Rồi. Okay, thank you. Vâng. Now, we're going to talk about two primary centers of activity in the New Testament. Bây giờ thì chúng ta sẽ nói về hai cái trung tâm hoạt động chính ở trong các sách phúc âm. Okay. Most of Jesus's ministry, especially as it is recorded in Mark and Matthew and Luke, takes place in Galilee. Đa số các cái hoạt động trong chức vụ của Chúa Giêsu, đặc biệt như là được kể lại ở trong sách Mark, trong sách Matthew cũng như là trong sách Luca, là được diễn ra tại xứ Galilee. Galilee was predominantly Jewish and predominantly poor. Ở xứ Galilee thì chủ yếu là người Juda sinh sống và chủ yếu là người nghèo, phần đa là người nghèo. Although some non-Jews did live in the area. Mặc dù cũng có một số những người không phải là người Juda sống ở trong khu vực này. It bordered areas dominated by non-Jews. Còn những cái khu vực mà những cái vùng mà ở đường biên đó, thì chủ yếu là người không phải là người Juda sinh sống. And its inhabitants were familiar with Greek and Roman religious and moral practices. Và tất cả các cái cư dân của xứ Galilee thì đều quen thuộc với lại các cái thực hành tín ngưỡng cũng như là thực hành về mặt đạo đức của người Hy Lạp và người La Mã. The other center of Jewish activity that we want to talk about, or activity in the New Testament that we want to talk about, is Jerusalem. Một trung tâm hoạt động khác của Chúa Giêsu trong chức vụ của Ngài, đó chính là Jerusalem. Jerusalem was the center of political power and religious identity. Jerusalem có thể nói đó là cái trung tâm của quyền lực chính trị cũng như là bản sắc tôn giáo. And it was the setting for the final days of Jesus' life. Và Jerusalem chính là cái bối cảnh cho những cái ngày cuối cùng của Chúa Giêsu trên đất. As the location of the temple and of the Jewish ruling council, which is called the Sanhedrin, it was also a center of Jewish learning. Như là trung tâm, như là cái nơi mà trụ lạc của đền thờ, cũng như là cái nơi cư ngụ của cái hội đồng lãnh đạo của người Do Thái, hay là Sanhedrin đó, thì đây cũng là một cái trung tâm học thuật của người Do Thái. Hence, it is not surprising that Jesus offers some of his most important teachings there. Và vì vậy cho nên không có gì đáng ngạc nhiên là Chúa Giêsu đã trình bày một số những cái sự dạy dỗ quan trọng nhất của Ngài là ở tại Jerusalem. It is also not surprising that he received some of his most strident opposition in Jerusalem. Đồng thời cũng không có gì đáng ngạc nhiên là Ngài đã bị chống đối kịch liệt nhất là ở tại Jerusalem. As I said before, we need to talk a little bit more about this region in Palestine called Samaria. Như tôi đã nói trước đây, chúng ta cũng sẽ cần phải nói một ít chút về một cái khu vực ở xứ Palestine được gọi là xứ Samari. It plays a role in all of the Gospels, but it is especially important for John's Gospel. Xứ Samari được nhắc tới trong tất cả các sách phúc âm, nhưng mà nó có một cái vai trò đặc biệt quan trọng là trong sách phúc âm theo Giăng. As we observed, Samaria is a region west of the Jordan River between Judea and Galilee. Như chúng ta đã quan sát, Samari là cái khu vực ở phía tây của sông Giô-đanh, giữa Galilee và Jude. It was populated by people who saw themselves as the legitimate heirs of Abraham and Moses.
Cư dân ở tại Samari là những người mà coi chính mình là những cái người thừa kế hợp pháp của Abraham và Môi-se. But these people, called Samaritans by Jews, had intermarried with non-Israelites. Nhưng mà những người này là những người mà bị những người Juda gọi là dân Samari đó, là những người mà đã có cái sự cưới gả với lại những người không phải là người Israel. For this reason, they were considered unclean by Jews. Và vì vậy, vì lý do này cho nên họ bị những người Juda coi là những người ô uế. Needless to say, Jews and Samaritans did not get along. Không cần phải nói thì chúng ta cũng thấy rằng người Juda và người Samari không hòa hợp với nhau. And John chapter 4, among other texts, exploits this animosity to say some really important things about Jesus and his ministry. Và Phúc Âm Giăng chương 4 cùng với một số những cái đoạn kinh thánh khác thì đã khai thác cái sự thù hận này để nói một cái điều gì đó thật sự là quan trọng về Chúa Giêsu và sứ mệnh của Ngài. Now that we have discussed the geographical context for the New Testament, let's turn our attention to the historical context. Sau khi mà chúng ta đã nói về cái bối cảnh địa lý của Tân Ước rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang nói về bối cảnh lịch sử của Tân Ước. Our purpose in this section is twofold. Và cái mục tiêu của chúng ta trong cái phần này thì bao gồm hai khía cạnh, hai mặt thế này. Obviously, we want to gain a basic understanding of why things were the way that they were. Trước hết, một điều rất là rõ ràng là chúng ta muốn có được cái sự hiểu biết cơ bản về việc là tại sao sự việc nó lại diễn biến như vậy, như nó đã xảy ra. We want to answer questions like, how did the Romans come to rule Palestine? Chúng ta muốn trả lời cho những câu hỏi chẳng hạn như là tại sao mà những người La Mã lại cai trị trên xứ Palestine? And why did a lot of Jews live outside of Palestine at this time? Và tại sao mà lại nhiều người Juda sống ở bên ngoài xứ Palestine vào cái thời điểm đó? But we also want to gain an understanding of how it came about that Jesus could claim to be Israel's Messiah. Nhưng đồng thời thì chúng ta cũng muốn hiểu biết về việc là tại sao Chúa Giêsu lại có thể tuyên bố rằng Ngài là đấng Messiah của Israel. What was a Messiah? And why did many Israelites want one? Đấng Messiah là đấng như thế nào? Và vì sao mà nhiều người Israel mong muốn có một đấng Messiah? With this twofold purpose in mind, it seems best to start with a discussion of certain of ancient, Israelite identity. Và với một cái mục tiêu có hai mặt như vậy, thì có vẻ như tốt nhất là chúng ta sẽ bắt đầu nói về cái bản sắc hay là cái nhân dạng của dân tộc Israel cổ. The term identity refers to how one would answer the question, who am I? Or in this case, who are we? Cái từ nhân dạng hay là cái từ bản sắc là cái cách để chúng ta trả lời cho cái câu hỏi tôi là ai. Còn trong trường hợp này thì chúng ta nói là chúng ta là ai hay là người Israel là ai. The Old Testament presents us with three concepts that, when taken together, gave shape to how the people of Israel saw themselves. Cựu ước cho chúng ta ba cái khái niệm mà khi kết hợp chúng với nhau thì sẽ cho chúng ta được cái cách mà người Israel nhìn về chính mình. The first was the land. Cái thứ nhất đó là đất đai. It was God's gift to Abraham and his descendants. Vùng đất này là món quà của Đức Chúa Trời cho Abraham và dòng dõi của ông. And it was supposed to be a sphere of holiness where God's people lived in accordance with God's ways. Và nó phải là một cái vùng đất của sự nên thánh mà tại đó dân của Đức Chúa Trời sống tương ứng theo những đường lối của Đức Chúa Trời.
The second marker of Israelite identity was the temple, or in earlier times, the tabernacle. Cái dấu ấn thứ hai trong cái nhân dạng hay là trong bản sắc của người Do Thái, của người Israel đó, đó chính là đền thờ hay là đền tạm vào thời kỳ đầu tiên. In a sense, it was the place where heaven and earth connected. Ở một nghĩa nào đó thì đền thờ hay đền tạm chính là cái nơi mà trời và đất kết nối với nhau. It was where God's people were connected to God through God's priests. Đó là nơi mà dân của Đức Chúa Trời được kết nối với Đức Chúa Trời thông qua những thầy tế lễ của Đức Chúa Trời. It was also the place where people from other nations could come to worship and seek the favor of Israel's God. Và đó cũng là cái nơi mà những người thuộc các dân tộc khác cũng có thể đến để tìm kiếm, để được ơn trước mặt Đức Chúa Trời của Israel, để thờ phượng và được ơn trước mặt Đức Chúa Trời của Israel. The third identity marker for Israel was the house of David, or the family of David. Cái dấu hiệu thứ ba cho cái nhân dạng hay bản sắc của Israel đó là nhà của David. King David and his descendants were the authorized rulers of God's people. Vua David và những người và dòng dõi của ông đó là những cái người cai trị hợp pháp cho dân của Đức Chúa Trời. They were charged with building and maintaining the temple. Chính họ là những người được ra lệnh là phải xây dựng và sau đó là duy trì hay là gìn giữ đền thờ. Moreover, they were to administer justice among the people and protect them from their enemies. Hơn nữa, họ cần phải thực thi công lý và cần phải bảo vệ dân của Đức Chúa Trời trước những kẻ thù. Sadly, not everyone in ancient Israel was faithful to these markers of identity, or even Đáng buồn là không phải their authority. Đáng buồn là không phải tất cả những người Israel, mọi người trong dân Israel cổ đều đã trung thành với những cái dấu ấn của nhân dạng hay là của bản sắc của mình. The Old Testament tells us that idolatry, the worship of deities other than Yahweh, was a pervasive problem in Israelite society. Cựu ước cho chúng ta biết rằng sự thờ thần tượng hay là sự thờ phượng những vị thần bên ngoài Đức Giê-hô-va, có thể nói cái sự thờ thần tượng chính là một cái vấn đề nan giải trong vấn đề dai dẳng trong xã hội Israel. The division of ancient Israel into two kingdoms after the death of Solomon in 922 BC only made the problem of Israelite idolatry worse. Và cái sự chia tách Israel cổ xưa thành hai vương quốc sau cái chết của Solomon diễn ra vào khoảng năm 922 trước công nguyên chỉ khiến cho cái vấn đề về nhân dạng của người Israel trở nên tệ hơn. Not only did the northern kingdom, usually called Israel or Samaria, reject the descendants of David, but it also encouraged the worship of idols. Cái vương quốc phía Bắc thường được gọi là Israel hay là Samari không những là phủ nhận hay là khước từ dòng dõi của nhà David, nhưng mà đồng thời lại còn khích lệ hay là khuyến khích cái sự thờ phượng thần tượng. Now, there's a really simple reason for this. Và thực ra thì có một lý do rất là đơn giản cho điều đó. The first king of the northern kingdom, Jeroboam the first, wanted Israel to worship something other than Yahweh. Vị vua đầu tiên của vương quốc phía Bắc của Israel là Jeroboam đệ nhất, là người mà muốn người Israel thờ phượng một vị thần khác với lại Đức Giê-hô-va. He was afraid that if they continued to worship Yahweh in Jerusalem, they would eventually go back to the Davidic monarchy as their king. Bởi vì vị vua này sợ rằng nếu như mà người Israel cứ tiếp tục thờ phượng Đức Giê-hô-va thì sớm muộn gì họ cũng sẽ quay trở lại với lại cái sự cai trị của nhà David. For the next 200 years,
the divided people of Israel fought among themselves over issues related to their collective identity. Và trong suốt 200 năm kế tiếp thì dân Israel đã bị chia rẽ, tranh chiến với nhau về những cái vấn đề liên quan đến cái nhân dạng chung của họ, bản sắc chung của họ. This conflict weakened both kingdoms. Và cái sự xung đột giữa hai vương quốc đó thì làm cho cả hai vương quốc đều trở nên suy yếu. Thereby setting in motion a series of events that would result in the loss of the very markers of identity that the two sides were fighting over. Và cuối cùng thì nó dẫn đến một loạt những cái sự kiện mà kết quả là sự đánh mất chính những cái dấu ấn của cái bản sắc hay của cái nhân dạng mà hai bên đang tranh chiến. In 722 BC, the northern kingdom was conquered and destroyed by the Assyrian Empire. Và vào năm 722 trước công nguyên thì vương quốc phía Bắc đã bị chinh phục và đã bị hủy diệt bởi đế quốc Assyria. Many of its residents were taken into exile, and non-Israelites were settled in the northern kingdom's cities. Nhiều cư dân của vương quốc phía Bắc đã bị bắt đi làm phu tù, và những người không phải là người Israel bây giờ bắt đầu sống ở tại những thành phố của nó, tức là của vương quốc phía Bắc đó. Less than 150 years later, it was the southern kingdom's turn. Chưa đầy 150 năm sau là đến lượt của vương quốc phía Nam. In 609 BC, the southern kingdom, usually known of as Judah, experienced two devastating military defeats. Vào năm 609 trước công nguyên, vương quốc phía Nam thường được biết với cái tên là Judah thì đã bị thất bại, đã phải chịu thất bại quân sự 2 lần. The first was at the hands of Egypt, and the second was at the hands of Babylon. Lần thứ nhất là thất bại trước người Ai Cập, và lần thứ hai là thất bại trong tay của người Babylon. As a result, Judah's kings lost their independence. Kết quả là các vua của vương quốc phía Nam đã đánh mất sự độc lập. And many of those in the country's ruling class were deported to Egypt or especially to Babylon. Và nhiều người thuộc giai cấp lãnh đạo đã bị trục xuất sang Ai Cập và đặc biệt là sang Babylon. About 20 years later, Judah rebelled against Babylonian rule. Sau đó khoảng 20 năm thì những người Jude đã nổi loạn để chống lại sự cai trị của người Babylon. The Babylonians came and besieged Jerusalem. Người Babylon đã đến và bao vây thành Jerusalem. And after 3 years of horrific suffering, the city fell. Và sau 3 năm phải chịu rất là nhiều đau khổ, tàn khốc, thì cuối cùng thành Jerusalem đã bị sụp đổ. As a result of the events of 586 BC, more of Judah's aristocrats were taken into exile. Và như kết quả của hàng loạt những cái sự kiện đó thì vào năm 586 trước công nguyên thì phần lớn cái giới thượng lưu của người Juda đã bị đã bị bắt đi làm phu tù. More importantly, the temple was destroyed. Và điều hệ trọng hơn nữa đó là đền thờ đã bị phá hủy. And the Davidic monarch was taken off the throne. Và triều của vua David đã mất ngôi, đã không còn ở trên ngôi. He was replaced by a governor appointed by the Babylonians. Và được thay thế bằng một cái người một nhà cai trị mà do người Babylon chỉ định. Needless to say, these defeats were humiliating for the people of Judah. Khỏi cần phải nói là những cái sự thất bại này đã khiến cho những người Jude đã bị rất là nhục nhã, những người Juda bị rất là nhục nhã. It was true that they had been warned by the prophets that this was going to happen.
Đúng là họ đã được các tiên tri cảnh báo rằng chuyện như vậy sẽ xảy ra. But these warnings never really took hold. Nhưng mà họ đã chưa bao giờ nghiêm túc đối với những cái cảnh báo đó. Why didn't people listen to their prophets? Và tại sao dân Juda lại không lắng nghe lời của các tiên tri? Why couldn't they see what we see so easily now? Tại sao họ không thể thấy, lúc bây giờ họ không thể thấy cái mà ngày nay chúng ta rất dễ nhận thấy? That the Babylonian juggernaut could not be stopped. Rằng là cái sự phán xét qua người Babylon là cái mà không thể ngăn chặn, là điều không thể tránh khỏi. The answer takes us back to those markers of identity that we talked about. Cái câu trả lời nó sẽ dẫn chúng ta lại với lại những cái dấu ấn của nhân dạng mà chúng ta đã nói tới. Remember, God had given them the land. Hãy nhớ, chính Đức Chúa Trời là đấng đã ban cho họ vùng đất này. God had put David on the throne. Chính Đức Chúa Trời là đấng đã lập David lên ngôi. And God had helped Solomon build the temple. Và chính Đức Chúa Trời là đấng đã giúp đỡ Salomon xây dựng đền thờ. An ideology had arisen around these ideas. Và vì vậy cho nên đã có một cái hệ tư tưởng xuất hiện xung quanh những cái ý tưởng đó. And these were its fundamental premises. Và có thể nói đây là những cái tiền đề cơ bản. There is only one God. Rằng chỉ có một Đức Chúa Trời. Israel is God's people. Thứ hai, Israel là dân của Đức Chúa Trời. David and his descendants are God's authorized rulers. Thứ ba, David và dòng dõi của ông là những cái nhà cai trị mà được Đức Chúa Trời lập nên, được Đức Chúa Trời trao quyền. The temple is God's authorized center of worship. Thứ ba, tiếp theo, đền thờ chính là cái trung tâm thờ phượng mà được Đức Chúa Trời phê chuẩn. Therefore, God will not allow his people, his temple, or his monarch to be destroyed. Và vì vậy nên Đức Chúa Trời sẽ không cho phép dân của Ngài, đền thờ của Ngài hay là cái triều đại của Ngài bị hủy diệt. When in fact God did allow Judah to be destroyed, its people had to ask themselves some really hard questions. Và khi trên thực tế Đức Chúa Trời đã cho phép người Jude bị hủy diệt, thì dân của Ngài sẽ phải tự đặt ra những cái câu hỏi vô cùng khó. First of all, they had to ask themselves, who are we? Trước hết họ phải tự đặt ra câu hỏi, chúng ta là ai? So much of their religious, political, and cultural life had revolved around the institutions of the temple and the monarchy. Phần lớn trong đời sống tôn giáo, chính trị và văn hóa của họ là xoay xung quanh cái thể chế của đền thờ và nhà vua và triều đại của nhà vua. Because of the exiles, many Jews no longer lived in Palestine. And Nhưng bây those... giờ vì cớ bị lưu đày cho nên rất nhiều người Juda bây giờ không còn sống ở xứ Palestine nữa. And those who did no longer had access to the temple or to an indigenous ruler from the line of David. Còn những người mà còn sống lại ở tại xứ Palestine thì cũng không thể đến với đền thờ và cũng không được một cái người mà thuộc nhà David cai trị nữa. How were they supposed to understand who they were? Và như vậy thì họ cần phải hiểu như thế nào về việc họ là ai? And how were they supposed to communicate that identity to their children? Và họ cần phải truyền đạt như thế nào về cái bản sắc, về cái nhân dạng của mình cho con cái của họ? Second, they had to ask themselves, why did this happen to us? Điểm thứ hai, đó là họ phải tự đặt cho mình câu hỏi, tại sao những điều này lại xảy ra cho chúng ta? The truth is that the prophets had been telling them that something bad was going to happen if they didn't stop worshiping idols and treating their neighbors with injustice. Sự thật là
Họ đã được các cái tiên tri nói với mình rằng có điều gì đó rất xấu sẽ xảy ra nếu như họ không ngưng cái việc thờ thần tượng và đối xử bất công với người lân cận của mình. Still, the Jewish people had to work through the intellectual and emotional challenges brought on by the destruction of their nation and the deaths of so many people that they loved. Mặc dù vậy, những người Juda cũng sẽ phải đối diện với rất là nhiều những điều thách thức về mặt lý luận cũng như là về mặt cảm xúc mà cái việc tàn phá dân tộc của họ cũng như là cái chết của rất là nhiều những người mà họ yêu thương mang lại. It is in this context that the hope for a Messiah began to take shape. Và cái niềm hy vọng về một đấng Messiah được định hình, được thành hình là trong cái bối cảnh như thế. The word Messiah means anointed one. Cái từ Messi có nghĩa là đấng được sức dầu. It calls to mind the anointing of David as king over Israel. Nó gợi lại cái việc sức dầu cho David làm vua của Israel. But it also calls to mind the anointing received by Israel's priests and prophets. Đồng thời nó cũng gợi lại cái sự sức dầu mà các thầy tế lễ và các nhà tiên tri của Israel được nhận. The hope for a Messiah was a hope that God would act decisively and redemptively in the lives of his people. Hy vọng về đấng Messiah chính là một cái hy vọng rằng Đức Chúa Trời sẽ hành động một cách quyết định và một cách cứu chuộc trong cuộc sống của dân của Ngài. And this hope has at least three important aspects. Và cái niềm hy vọng đó sẽ dẫn đến ba cái khía cạnh quan trọng. First, it was a hope that suffering would be alleviated. Trước hết, đó là một cái hy vọng rằng cái sự chịu khổ hay cái sự đau khổ cuối cùng sẽ được xóa tan. It goes without saying that war hurts a lot of people. Cái thứ hai, I'm sorry. It goes without saying that war hurts a lot of people. It causes a lot of pain, emotional and physical. Bởi vì đúng rồi, chiến tranh đã gây tổn thương, đã gây đau khổ cho rất nhiều người. And people wanted to see their suffering come to an end. Và vì vậy cho nên người ta muốn được nhìn thấy những cái đau khổ của mình được giảm nhẹ. Second, the hope for a Messiah was a hope that God would take vengeance upon those who had opposed and oppressed his people. Điểm thứ hai, hy vọng về đấng Messiah chính là cái hy vọng rằng Đức Chúa Trời sẽ trả thù những cái kẻ mà đã chống đối và đã ức hiếp dân của Chúa. This wasn't just a hope for vengeance against the Babylonians. Đây không phải chỉ là một cái hy vọng về sự trả thù cho người Babylon. They certainly wanted that. Chắc chắn là họ cũng muốn là dân Babylon bị trả thù rồi. But it was also a hope for vengeance against neighboring countries who had used Israel's defeat as an excuse to mock and oppress them. Nhưng mà còn là sự trả thù cho những cái dân tộc láng giềng của Jude đấy, là những người mà đã dùng cái sự thất bại của Jude như là một cái lý do để chế nhạo, để khinh bỉ. Third, it was a hope that God would bring about restoration to Israel. Và thứ ba, cái cuối cùng đó là cái hy vọng rằng Đức Chúa Trời sẽ mang đến sự phục hồi cho dân Israel. More specifically, Jews hoped that God would restore their identity and their honor as a nation. Cụ thể hơn, người Juda hy vọng rằng Đức Chúa Trời sẽ phục hồi cái bản sắc cũng như là cái sự danh dự, cái niềm danh dự của họ trong tư cách là một quốc gia. Although these hopes have deep roots, particularly in Israel's prophetic and worship literature, mặc dù những cái hy vọng đó đều có cái gốc rễ sâu xa
đặc biệt là trong các cái tài liệu mang tính tiên tri, tài liệu tiên tri á, trong các sách tiên tri và trong các cái sách thờ phượng của người Israel. They really only began to crystallize into a discernible movement within the crucible of Babylonian oppression. Nhưng mà tất cả những điều đó chỉ bắt đầu kết tinh thành một cái phong trào mà có thể nhận ra được là khi mà ở dưới cái sự ức hiếp tàn khốc của người Babylon. Okay, we have moved through the first two or three periods of history coming up to our time in the New Testament. Let's take this opportunity to take a little bit of a break, and then we'll come back and continue through the history of Israel up to the New Testament. Yeah. Chúng ta đã nói được phần lớn, được 2/3 rồi, cái phần lịch sử mà dẫn đến cái lịch sử gần với thời của Israel và thời Tân Ước. Cho nên chúng ta sẽ lấy mượn cái cơ hội này, chúng ta sẽ nghỉ giải lao trước khi mà chúng ta nói đến phần kế tiếp. Yeah. Let's be back in 5 minutes. Và chúng ta sẽ quay trở lại sau 5 phút. Oh my goodness. Cái này ông mới đưa anh hôm qua. Nó dịch dễ hơn nhiều, không khó phết. Ở tại ông này ông nói kiểu văn nói. Không thấy nói sách gì cần đọc nhỉ? Hưng thì không thấy nói sách gì cần đọc đâu. Alo, lát nữa Anh Hưng hỏi thầy giáo xem cái sách phải đọc là cái sách gì. Có cái sách của D.A. Carter ấy, nhưng mà không biết là có dịch xong chưa của cái môn này.